Mến chào các bạn ha, mình là Ngôi Nhà Mơ Ước Một. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình nhận được rất là nhiều comment của mọi người gửi về cho mình nhờ tư vấn những cái mẫu nhà có chiều rộng mặt tiền khoảng từ 7m cho đến 8m. Có thể nói là những gia chủ sở hữu cái lô đất nền có cái chiều rộng mặt tiền hoành tráng như thế này thì mình có rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn để xây dựng, như là phương án nhà hành lang chữ L, phương án nhà đôi, có thể là kết hợp với rất nhiều những cái phong cách khác nhau, như là phong cách hiện đại, phong cách tân cổ điển và phong cách cổ điển. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một cái mẫu nhà với cái chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là 14m, được thiết kế và đặt để theo phong cách hiện đại trẻ trung. Comment của một bạn là Quyền Anh. Bạn này muốn xây với một cái mẫu nhà với cái chiều rộng là 7m và chiều ngang là 7m2, và nhờ bên mình tính và giúp dùm cho bạn này. Comment của bạn là Nguyễn Kim Liên. Bạn này muốn xây dựng một cái ngôi nhà cấp 4 nhỏ 7x8 trên mảnh đất nhỏ với chi phí là 100 cho đến là 200 triệu. Mong bạn giúp Đồng Hương Vĩnh Long nhé. Và comment của một bạn Vũ Nguyên, bạn này muốn xây dựng cái ngôi nhà của mình với cái chiều rộng là 7m và cái chiều dài là 9m. Có thể nói đây chính là những cái comment của những bạn mà sở hữu cái chiều rộng mặt tiền của lô đất mình là 7m để chuẩn bị xây dựng. Và mình sẽ chia sẻ đến 3 cái bạn mà đã comment về nhờ mình tư vấn ở trên với một cái mẫu nhà theo phong cách hiện đại, chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là 14m. Vì những bạn comment ở trên đó, thì đa phần là mình có cái chiều rộng mặt tiền là 7m, nhưng mà cái chiều sâu của các bạn rất là hạn chế, là chỉ khoảng từ 7m cho đến 9m thôi. Chính vì vậy mà mình cần sử dụng một số cái thủ thuật và một số cái phương pháp giúp cho ngôi nhà mình nó được rộng hơn và tối ưu hóa cái diện tích sử dụng công năng hơn. Và mình sẽ chọn cái phương án nhà đôi theo phong cách hiện đại, mặt lồi, mặt lõm, giúp tăng cái diện tích sử dụng cho ngôi nhà này lên. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc tam cấp, tổng chiều cao nền là 750. Mặt tiền của ngôi nhà này thì rất là đơn giản, được ấn định đặt để ban đầu là theo phong cách hiện đại, kết hợp là mặt lồi ở vị trí phía bên tay phải và mặt lõm ở phía bên tay trái. Tại cái vị trí mặt lõm này thì mình sẽ thiết kế một cái sảnh rộng 1m và được thiết kế công năng là một phòng khách, một phòng thờ, 3 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một nhà vệ sinh. Phần vị trí sảnh thì sẽ được đúc bê tông, từ cái phần sảnh trở ra phía sau là xây thùng làm ton một mái. Cái phần sảnh của ngôi nhà này thì nó không có quá rộng nha các bạn, chỉ là rộng 1m thôi, để giúp cho ngôi nhà này nó đầy đủ cái công năng sử dụng của một cái ngôi nhà cấp 4 bình thường, nhưng mà nó sẽ được tối ưu hóa cái diện tích xây dựng tại cái vị trí là mặt lồi. Mặt tiền thì được thiết kế rất là đơn giản, mình không sử dụng những cái biện pháp trang trí như là ốp gạch hoặc là ốp đá hoa cương cho mặt tiền, và sẽ tạo cái điểm nhấn bằng những cái gòn âm và kết hợp với đó là những cái màu sơn. Về cái phần màu sắc thì mình sẽ lấy cái màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là màu xanh tím nha các bạn. Điểm nhấn tiếp theo mà mình muốn đặt để cho ngôi nhà này là tại cái vị trí mặt lồi thì sẽ được thiết kế một cái cửa sổ hình chữ L, giúp ngôi nhà này nó lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn, và cái điểm nhấn tại cái vị trí mặt lồi này nó được nhiều hơn. Kèm theo đó là những cái bạn mà mình đã nêu ở trên đó thì cũng rất là muốn mình tư vấn cho những bạn này với một cái chi phí xây dựng cái ngôi nhà hiện đại nó là bao nhiêu. Và sau đây mình sẽ chia sẻ một phần, và những cái bạn ở trên là rất là quan tâm với cái mẫu nhà này. Cái chiều rộng mặt tiền là 7m và cái chiều sâu là 14m. Như vậy tổng cái diện tích xây dựng của nó là gần 100m². Và hoàn thiện một cái mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này thì hiện nay nó dao động khoảng từ 4 triệu trở lên 1m² nha các bạn. Như vậy hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này 100m², hoàn thiện nó chính là 400 triệu. Còn về cái phần cái chi phí nhân công thì hiện nay nó dao động phải từ 1 triệu trở lên 1m². Với cái chi phí này thì mình sẽ không có tiến hành là ốp gạch nội thất, và sẽ sử dụng cái biện pháp trang trí bằng màu sơn tạo điểm nhấn cho các phần nội thất của cái ngôi nhà này. Sau khi hoàn thành xong cái sản phẩm là mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Nó mang nét rất là hiện đại, đơn giản, tinh tế, trẻ trung.
rất là phù hợp cho những cái gia đình trẻ, hoặc là những cái gia đình 3 thế hệ hoặc là 2 thế hệ sinh sống và sử dụng trong cái ngôi nhà này. Phần vật liệu gạch nền đó thì mình sẽ chọn là gạch 80x80 giúp cho ngôi nhà này nó không có đổi thời, và gạch 80 thì nó rất là hiện đại và ẩn chứa bên trong nó rất là nhiều những cái công nghệ mới. Về phần nền đó thì sẽ được ốp đá trẻ. Về phần cửa thì sẽ được chọn là cửa nhôm Silva màu trắng, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên thanh mảnh hơn, hiện đại hơn. Và cửa nhôm Silva hiện tại bây giờ thì cái giá dao động của nó khoảng 2 triệu trở lên 1 mét vuông, nhưng mà cái hiệu ứng của nó mang lại là rất là đẹp, nó rất là cứng cáp và rất sang trọng, và nó rất là hợp thời. Về phần trần thì mình sẽ chọn là trần thạch cao đóng giật cấp hết toàn bộ khu vực công năng cho cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên mát mẻ hơn, nó tăng cái tính thẩm mỹ và cái độ hoàn thiện, và giúp cho ngôi nhà của mình nó linh động về cái phần trang trí được nhiều hơn. Mình cũng khuyên mọi người hiện nay là nên mạnh dạn đóng trần thạch cao, vì cái hiệu ứng và trần thạch cao nó mang lại là rất là cao, và mình cũng có thể sử dụng rất là nhiều những cái họa tiết trang trí ở cái trần thạch cao này, giúp cho ngôi nhà mình nó càng trở nên đẹp hơn. Với cái mẫu nhà theo phong cách hiện đại này, về cái phần mái thì mình cũng có thể linh động hai cái phương án nhà mái, đó chính là cái phương án là lợp tôn một mái xây tùng, hoặc là cái phương án mái đúc bê tông. Nếu kinh phí của mình cao hơn nữa thì mình chuyển lên cái phương án đúc bê tông thì nhà mình nó trở nên tăng cái giá trị sử dụng lên, nó mát mẻ hơn và nó cứng cáp hơn nha các bạn. Mẫu nhà này thì nó không có quá nhiều những cái điểm nhấn cũng giống như là trang trí cầu kỳ phức tạp, nhưng mà nó ẩn chứa bên trong đó những cái đường nét rất đơn giản, nhưng mà cái tổng thể của nó thì nó rất là trẻ trung hiện đại. Như các bạn đã nhìn thấy thì cái bằng tiền thì mình không có thiết kế cột, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên rộng thoáng hơn. Việc lưu thông gió và ánh sáng của ngôi nhà này nó cũng rất là tốt, đến từ cái phần phản sân trước, cái phần phản sân sau, phản hở phía bên trái và phía bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Và cái phần lưu thông gió và ánh sáng ở bất kỳ cái ngôi nhà nào nó cũng rất là quan trọng nha các bạn, và mình cũng khuyên mọi người là nên tập trung chú ý ở cái phần này. Kèm theo đó là cái nhà này được thiết kế một cái cửa hậu phía sau, giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng, và cái cửa hậu này nó đóng vai trò là cái cửa thoát hiểm luôn nha các bạn. Thông qua cái mẫu nhà mà mình tư vấn gửi đến những bạn mà mình đã nêu ở trên, gửi về nhờ mình tư vấn cái mẫu nhà này, hy vọng là giúp cho các bạn giải đáp tất cả những cái thắc mắc, cái băn khoăn mà mình đang gặp phải để chuẩn bị xây dựng cái ngôi nhà mơ ước của mình. Và hiện nay với cái chi phí nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này, với một cái diện tích thì các bạn nhân cho cái đơn giá của nó là khoảng 4 triệu trở lên 1 mét vuông, là cái chi phí này nó chính xác khoảng từ 80 cho đến 90%. Vì sao nó có sự dao động là nó còn tùy thuộc vào cái địa điểm mình xây dựng cái ngôi nhà này, cái cách mình trang trí và cái cách mình sử dụng vật liệu mà cái giá thành nó tăng giảm. Có thể nói ở nông thôn hoặc là ở một cái địa điểm nào đó các bạn xây dựng một cái mẫu nhà theo phong cách hiện đại này thì nó đã tạo nên một cái điểm nhấn rất là đặc biệt ở nơi cái địa phương, ở nơi cái ngôi nhà này xây dựng, và mình sẽ tin chắc nó là như vậy. Giữa muôn trùng những cái mẫu nhà khác nhau thì mẫu nhà theo cái phong cách hiện đại nó bao giờ nó cũng có một cái chỗ đứng rất là vững chắc trong lòng của mọi người, nhất là đối với những cái gia đình trẻ, những bạn trẻ mới ra riêng thành gia lập thất, muốn xây dựng cho mình một cái ngôi nhà che nắng che mưa và xây dựng một tủ ấm. Và đây chính là một cái mẫu nhà theo phong cách hiện đại và đã đáp ứng hết tất cả những cái nhu cầu sử dụng công năng, cũng giống như là cái chi phí thì nó vừa phải với mọi người. Về cái 5 bậc 5 cấp thì với một cái chi phí này thì mình sẽ tư vấn cho gia chủ là ốp đá hoa cương, và đá hoa cương lúc nãy thì cái giá của nó dao động khoảng từ 800.000 cho đến 1 triệu một cái mét vuông. Còn về cái phần màu sắc thì chủ đích mình lấy là màu nhấn, đó chính là cái màu xanh tím, nhưng mọi người không có yêu thích cái màu sắc này thì mình cũng có thể lựa chọn là một cái màu sắc khác để mình tiến hành phối lại cái màu theo phong thủy hoặc là theo sở thích nha các bạn. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm với mẫu nhà cấp 4 theo phong cách hiện đại này. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 hiện đại mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.